Xin chào các bạn, hôm nay mình trình bày cách làm sợi bánh canh dai từ gạo ngâm xay. Sau đó mình sẽ ép sợi với cái bao bắt bông kem. Gạo ngâm xay để làm bột thì bột đã chứa nước rồi, nên muốn bắt với cái bao bông kem thì mình phải khuấy bột trên bếp để cho bột đặc lại. Tỷ lệ bột với nước mình sẽ xài là 1:1. Cũng có thể dùng cá ép khoai tây để ép sợi, nhưng mà nếu làm như vậy thì bột cần phải đặc hơn. Còn nếu mà bạn làm với bột gạo khô thì chỉ cần trộn bột với nước sôi, không cần khuấy trên bếp. Bây giờ mình mời các bạn theo dõi cách làm của mình. 200 gạo mình sẽ làm xay ra, mình ngâm thì thành 400g bột gạo nước. Nhưng mà nếu mà bạn xài tinh bột gạo thì bạn chỉ trộn với 200g nước. Sau đó mình cho vô 1 muỗng cà phê muối. Rồi mình sẽ xài thêm 300g nước nhiệt độ phòng. Vì mình sẽ khuấy trên bếp cho nên mình không có cần đổ nước sôi. Mình trộn sơ cho tan. Rồi mình xài thêm 100g tinh bột khoai. Mình xài cái loại bột khoai này. Tinh bột này bạn thấy cái hạt nó rất là to, thành ra mình phải bỏ vô cho thêm 300g nước trước á, để cho cái bột để mình đánh cho nó tan ra. Chứ nếu mà cái bột này nếu mà khuấy liền với nước sôi nó sẽ bị vón cục á. Bây giờ mình cứ khuấy cho nó tan ra, xong rồi mình sẽ cho nó vô là 200g bột năng. Như vậy là cái số nước mình xài là 500g tổng cộng và 500g bột. Đúng là tỷ lệ 1:1, tức là 1 bột và 1 nước. Mình dùng vá hay là đũa hay là cái phới để mình đánh cho bột với lại nước cho đều nhau, rồi cho vô 1 muỗng canh dầu ăn. Và mình cũng sẽ trộn nữa. Trộn mình thấy nó đều rồi thì mình bắt đầu mình cho lên bếp. Bạn có thể bỏ nó vô nồi chảo, hoặc là mình thì sẵn là cái nồi ở phía trong của cái nồi Instant Pot á. Không bắt buộc phải xài nồi Instant Pot, đây chỉ là như là một cái lò điện thôi. Mình khuấy lúc đầu mình để lửa cao. Lửa cao của Instant Pot thì mình để saute more. Còn nếu mà bạn dùng bếp thường bạn cũng để lửa cao, đến khi mà bạn khuấy cái tay á, mình cảm thấy nó nặng rồi á thì mình hạ lửa xuống lửa thấp. Bây giờ nó vẫn chưa sôi, vẫn chưa thấy đặc ở dưới đáy á, thì mình chiếu nhanh cái chỗ này đi. Rồi bạn thấy nó đặc rồi á, thì mình bắt đầu hạ lửa thấp xuống. Nếu mà bạn không hạ lửa thấp xuống, bạn khuấy không kịp là bột nó đặc đi thì rất là khó đánh ra. Mình đã làm rồi, mình bị nó quá bột đặc không kịp á. Mình làm bằng cái chảo, thành ra mình phải làm lại lần thứ hai đây. Làm chảo thì nó dễ hơn nha, nhưng mà tại vì mình sẵn cái nồi mình pha bột ở trong đó thì mình đem lên mình làm, mình lười biếng nó lấy chảo thôi. Cứ khuấy liên tục chứ đừng có để, tại vì cái này là cái nồi nó đáy nó nhỏ, nó khó. Bạn xài cái chảo thì bạn khuấy nó khỏe hơn. Rồi khi mình thấy nó đóng bột thì mình phải tắt lửa liền, mình hạ lửa xuống thấp. Rồi sau đó nếu mà mình khuấy đến khi mà bạn thấy nó có cái dấu ở dưới á, khi mình quay tròn lại đó, nó có cái vết trên, mình thấy luôn cái đáy nồi á, là mình sẽ tắt lửa. Mình khuấy như thế này là cỡ từ 5 tới 7 phút đó. Tại vì khi mà mình hạ nhiệt độ thấp xuống á, mình khuấy lâu lắm. Cứ khuấy từ từ như vậy. Cái đáy nồi này nó nhỏ, thành ra mình khuấy nó lâu hơn. Cho nên thời gian không có thể nhất định, tùy theo các bạn phải nhìn quan sát nó. Rồi đến khi nó đặc vậy chắc chắn là phải tắt lửa. Mà khi tắt lửa rồi mình không có lấy nồi ra khỏi cái bếp, mà cứ để đó mình khuấy cho đến khi nào mình thấy nó đều hết á.
Rồi nhưng mà khi mà nó đều rồi mình khuấy vẫn không có đều được á, thì các bạn phải dùng tới máy. Cái này cái nồi bằng inox này mình không có cần xài cái bảo vệ, chứ nếu mà cái nồi mà chống dính á, là các bạn phải bọc cái nhựa nó vô, chứ không thôi nó rách nồi, nó trầy nồi luôn á. Có thể là mình xài bằng cái chảo thì mình không có cần xài tới máy, mà bạn phải khuấy liên tục. Còn cái này á, những cái lục cục nó như vậy á, là bột nó chín quá đó, mình khuấy không kịp tay là mình phải dùng máy mình xay nó ra cho nó nhuyễn, đến nó mướt á, thì mình mới bắt được. Bột này á, thì so với cái bột mà mình làm trong chảo á, thì nó lỏng hơn. Bạn cần làm đặc hơn cho dễ, tại vì nếu mà bột nó như vậy á, thì khi mình bỏ vô cái bông kem, cái bao á, thì nó chảy ra. Mình bắt thì nó dễ, nhưng mà nó chảy lẹ lắm. Bột phải là mịn, không còn một cái cục nào hết á, thì mới bắt bông kem này được, mới bắt bằng cái bao này được, chứ không thôi nó rớt cục xuống cái sợi nó không có được đẹp. Mình dùng cái bao bắt bông kem thì mình cắt cỡ là 7-8 mm, tức là 0.7 0.8 mm á. Mình cắt vậy đó, mà cũng có ở bao to bao nhỏ. Nhớ là cái chỗ này nha, các bạn phải bỏ dầu vô, là mình chà cho nó thấm đều hết cả cái phía trong của cái bao á, chứ nếu không á, thì mình bắt nó cũng hơi khó hơn. Có dầu á, nó chảy bột lẹ dễ hơn. Đây là mình làm trước á, mình chiếu lại cái khúc này, mình làm bằng cái chảo á, bột nó đặc hơn á, bắt nó dễ hơn. Thành ra các bạn khuấy thì các bạn khuấy cho bột cho nó chín á, chín mà đừng có chín, nhưng mà bạn phải khuấy cho lẹ tay, chứ còn nó chỗ chín chỗ sống là nó đóng cục lại là mình khó làm lắm. Bây giờ mình bỏ vô bao, mình chiếu lại, mình làm cái bột này nó lỏng hơn mình làm ở trong cái nồi Instant Pot đó. Đáng lẽ là bưng cái nồi lên mình đổ, nhưng mà mình sợ mình đổ ngừng không kịp á, nó chảy ra ngoài đó. Cái này xách lên là nó chảy xuống, thành ra mình phải bẻ nó lại, bẻ cái đầu xa chút. Rồi nấu cái nồi nước sôi lên. Nếu mà các bạn mà muốn làm sợi ngắn thì các bạn để ở cái không thẳng góc từ trên xuống, thì nó sẽ đứt, khi mình nghiêng lại cái nó sẽ đứt. Còn mình để thẳng từ trên xuống dưới á, là cái sợi nó chạy hoài, đến khi nào bạn ngưng bóp là nó mới đứt cái sợi thôi. Cái này nó chạy hoài, nhưng mà cũng bóp từ từ thôi, chứ nếu mà mình bóp xuống quá nên nước chưa kịp, cái sợi trước nó chưa kịp chín á, cái sợi sau mình để chồng lên thì dính vô cục. Tại vì mình đổ nước cũng không có nhiều lắm, nếu bạn thích thì đổ nhiều vô đó. Mình ngưng lại là nó cái sợi nó đứt đi. Cái sợi này, cái bịch đầu thì nó hơi nhỏ, bịch thứ nhì thì mình bóp, mình cắt ra cho nó to hơn. Mình thích cái sợi bánh canh nó to hơn, cái sợi này nó chỉ lớn hơn cái bún bò một chút. Còn đợt thứ nhì thì mình bóp cái sợi nó to hơn. Nhưng mà bạn làm bánh canh theo cái công thức cái pha bột này, cái sợi bánh canh nó rất là dài luôn. Nó dài không phải là hoàn toàn bột năng, mà tại vì có thêm bột khoai nữa đó, thành ra nó có dai, mà nó dai giòn giòn á đó. Bánh canh mình thích như vậy, chứ còn ví dụ như là làm bột gạo không á, thì hoặc là bột năng nhiều quá thì nó dai kiểu khác. Còn bột gạo không thì nó mềm. Khi ví dụ như mình mới ăn á, thì nó cũng còn dai, chứ mình ví dụ mình nấu luôn ở trong nước lèo á, thì mình để nó nở ra là nó mềm mất. Còn này để trong nước lèo nó vẫn còn dai, mình nấu thẳng vậy luôn. Có hai cách nấu bánh canh mà,
nấu đó bánh canh giống như là mình bún cái mình chan nước ra thôi, còn hoặc là mình bỏ luôn vô nồi mình nấu giống như nấu súp luôn á. Cái này thì mình vớt ra bỏ vô cái nồi cua luôn. Này bánh canh cua, còn mình nấu thêm một cái nồi bánh canh sườn, có 2 cái luôn. Đây là cái nồi bánh canh sườn đó. Cái hạt này thì nó to hơn, to nhỏ thì cái công thức cũng giống nhau thôi, bạn chỉ cắt cái bao bự, cái lỗ bự ra thôi đó. Thì bạn thấy một cái sợi bỏ vô nước nấu thẳng trong nước luôn, mà nó to như nó dai lắm. Rồi cái này là bánh canh cua, mình cũng đó, nó nấu lâu rồi thì cái nước cũng đặc lại chút, mình làm 2 lần luôn, ăn bánh canh mệt nghỉ luôn. Rồi cùng cách làm thì bạn thấy rất là đơn giản phải không? Nhưng mà đặc biệt ấy, mình lưu ý lại là cái chỗ khuấy bột ấy. Bạn phải trong chảo này đừng có bắt chước cái nồi instant nhỏ quá, cái nồi instant pot mình cái đáy nó nhỏ, thành ra mình khuấy nó rất là mỏi tay. Còn ví dụ như là cái nồi cái chảo á thì mình khuấy nó dễ hơn, nó rộng rãi, nó dễ hơn, và cái bột nó không có bị chín quá. Các bạn khuấy vừa, mà khuấy cho bột đừng có lửa cao này, cứ khuấy thấp cho đến khi mình thấy hơi đặc lại là mình tắt lửa thôi, chỉ có đơn giản vậy. Mà nếu mà mình không có khéo tay quá thì hơi bị chín quá thì mình phải dùng máy mình đánh cho nó tan bột ra thôi. Rồi công thức mình chia sẻ tới đây là xong. Cảm ơn các bạn đã theo dõi, hẹn gặp lại các bạn trong những video kế tiếp. Bye bye.